Vâng, xin kính chào tất cả cô chú, anh chị và các bạn. Xin cảm ơn mọi người đến với kênh nhạc chế của thằng bé Vlog. Thì ngày hôm nay mình xin viết một bài nhạc chế về một người mà chắc hẳn cũng giống như mình, mọi người cũng còn đang rất là thương tiếc và nhớ thương về chú ấy. Một người mà đã từ bỏ cõi trần gian này về với nước thiên đàng cách đây hơn 100 ngày rồi. Thì những ngày gần đây, vô tình đã xuất hiện một anh chàng có khuôn mặt giống hệt như là chú ấy, cho nên mọi người càng nhớ thương và càng thương tiếc về chú ấy nhiều hơn nữa. Vâng, đó chính là chú Chí Tài. Và người có khuôn mặt rất giống chú Chí Tài đó là anh Lâm Chí Nghĩa, quê gốc ở Bạc Liêu. Thì mọi người đã nhận xét anh ấy có những cái cử chỉ, có những cái giọng nói cũng như là cái nụ cười, ánh mắt rất là giống chú Chí Tài thời còn trẻ. Thì mình cũng đã tìm hiểu và đã xem anh ấy ở trên mạng thì mình thấy cũng rất là giống chú Chí Tài. Thì vô tình hình ảnh của chú Chí Tài là xuất hiện trong mình và cảm xúc của mình lại dâng lên. Thì ngày hôm nay mình xin viết bài nhạc chế về sự giống nhau này giữa chú Chí Tài và anh Chí Nghĩa, với một mong muốn rằng nếu có thể được, ở trên trời cao, chú Chí Tài sẽ ban cho anh Chí Nghĩa một ngày nào đó sẽ trở thành một diễn viên giống như chú Chí Tài ngày xưa, sẽ mang lại tiếng cười, những niềm vui cho mọi người trong cuộc sống như những gì mà chú Chí Tài đã dành cho tất cả mọi người. Thì sau đây xin mời tất cả các cô chú, anh chị và các bạn cùng lắng nghe bài nhạc chế này. Gọi chú Quán Sơn để bao nhiêu người bây giờ vẫn còn lệ rơi. Đã bao nhiêu ngày xa rồi mà sao chẳng thể để quên một người dân hà có một mà thôi. Tận trời cao nếu mà chú thương mọi người thì xin chú hãy ban cho người giống chú hình hài. Một ngày kia rồi đây anh ấy trở thành diễn viên giống chú như xưa để mang đến bao niềm vui. Giống chú Chí Tài bao ngày làm tôi cười ngất, cứ xem Chí Tài diễn hài quên cả khổ đau. Giống như Chí Tài nhân hài mà ai cũng mơ, đã đi xa rồi nhưng mà chẳng thể nào quên. Tận trời cao nếu mà chú thương mọi người ban cho người giống chú hình hài. Một ngày kia rồi đây anh ấy trở thành diễn viên giống chú như xưa để mang đến bao niềm vui. Giống như Chí Tài bao ngày làm tôi cười ngất, cứ xem Chí Tài diễn hài quên cả. Giống như danh hài Chí Tài mà ai cũng mơ, dẫu đi xa rồi nhưng mà chẳng thể nào quên. Tận trời cao nếu mà chú thương mọi người thì xin chú hãy
hình hài. Một ngày kia rồi đây anh ấy trở thành diễn viên giống Chúa như xưa để mang đến bao niềm vui, giống như chị Tài bao ngày làm tôi cười ngất. Cứ xem chị Tài diễn hài quên cả khổ đau, giống như danh hài chi tài mà ai cũng mơ hơn. Đã đi xa rồi nhưng mà chẳng thể nào quên. Vâng, xin cảm ơn tất cả các cô chú, anh chị và các bạn đã lắng nghe. Mọi người nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ video giúp cho thằng bé có cái động lực để ngày càng có những cái bài nhạc chế hay hơn nữa để dành tặng cho tất cả mọi người. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều ạ.